mối quan hệ giữa hai cường quốc Nga-Mỹ đã trải qua nhiều thăng trầm và hiện đang ở mức thấp kỷ lục do vấn đề Ukraine. Với không ít lần hai bên điều qua tiếng lại, mới đây Nhà Trắng đã bác bỏ lời cáo buộc của Tổng thống Nga Putin cho rằng Washington đã khuyến khích Ukraine triển khai các cuộc tấn công bên ngoài lãnh thổ. Cùng lúc đó, NATO, khối quân sự lớn nhất thế giới do Mỹ dẫn đầu, nói Nga đang hứa suông khi đề cập đến kế hoạch triển khai hạt nhân đến Belarus của Tổng thống Putin. Đáp lại, Tổng thống Putin lên tiếng khẳng định Mỹ là nguồn cơn gây ra cuộc khủng hoảng Ukraine và khiến quan hệ hai nước ngày càng bế tắc. Các tin tức nổi bật khác, cựu sĩ quan tình báo Nga làm rõ các nghi vấn về sức khỏe của Tổng thống Putin. Ở khu vực Đông Bắc Á, hãng thông tấn KCNA của Triều Tiên nói Mỹ-Hàn đang đẩy tình hình căng thẳng hiện nay đến bờ vực chiến tranh hạt nhân. Tại Thái Lan, luật hợp pháp hóa cần sa trì trệ vì những đấu tranh chính trị. Ra mắt loại bia mới nhân dịp lễ đăng quang của World Cup đệ tam. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, quan hệ Mỹ-Nga vừa qua đã chứng kiến sự leo thang mới liên quan đến vấn đề Ukraine. Mới đây, Nhà Trắng đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc của Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng Mỹ đang tạo điều kiện hay khuyến khích Ukraine thực hiện các cuộc tấn công bên ngoài lãnh thổ nước này. Trong cuộc họp của Hội đồng An ninh Nga hôm 5 tháng 4, Tổng thống Putin khẳng định rằng các cơ quan tình báo phương Tây có liên quan đến các cuộc tấn công khủng bố thường xuyên nhằm vào các quan chức chính phủ, cơ quan thực thi pháp luật, nhà báo, nhân vật có tầm ảnh hưởng hay giáo viên, không chỉ tại các vùng lãnh thổ mà Nga tuyên bố sáp nhập ở Ukraine, mà còn ở các khu vực khác. Tuy nhiên, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby khẳng định rằng vai trò của tình báo Mỹ hiện nay là nhằm giúp người Ukraine bảo vệ lãnh thổ. Vị quan chức này nói, ngay từ những ngày đầu của cuộc chiến, chúng tôi đã hỗ trợ thông tin tình báo cho các lực lượng vũ trang Ukraine để họ tự vệ tốt hơn và có thể giành lại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng. Chúng tôi không đưa ra điều kiện hay thúc ép Ukraine triển khai cuộc tấn công bên ngoài lãnh thổ nước này. Hiện Moscow chưa bình luận về phát biểu trên của ông Kirby. Tại Bruxelles mới đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nhận định việc ông Putin triển khai vũ khí hạt nhân đến Belarus đã chứng tỏ là những lời hứa cũng như cam kết của Nga và Trung Quốc là sáo rỗng. CNN dẫn lời ông Jens Stoltenberg nói với truyền thông hôm 5 tháng 4 rằng kế hoạch triển khai hạt nhân của Nga chỉ được đưa ra vài ngày sau khi ký thỏa thuận hợp tác sâu rộng với Trung Quốc. Động thái này thể hiện thỏa thuận của họ chỉ là một sự trống rỗng. Hồi tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có chuyến đi lịch sử đến Nga để khẳng định sự hợp tác toàn diện giữa hai nước. Ông Stoltenberg cho biết Trung Quốc đã từ chối lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga, đồng thời thúc đẩy nền kinh tế của Nga. Vị Tổng thư ký tái khẳng định tuyên bố của NATO là Trung Quốc sẽ phạm phải sai lầm lịch sử nếu tiến tới gửi vũ khí sát thương cho Nga. Trong hội nghị ở Bruxelles, Ngoại trưởng Vương quốc Anh James Cleverly đã nói rằng mối quan hệ Nga-Trung đang gây ra một sự khó chịu. Ông Cleverly nói rằng, chúng tôi cảm thấy khó chịu khi Moscow và Bắc Kinh ngày càng thắt chặt quan hệ. Thế giới mà chúng ta kết nối với nhau đang đối mặt với các mối đe dọa tiềm ẩn, không chỉ là khu vực châu Âu, Đại Tây Dương, mà đối với cả châu Á, Thái Bình Dương. Vị Ngoại trưởng khẳng định ưu tiên của Anh Quốc là hỗ trợ quân sự cho Ukraine để giành chiến thắng trước Nga. Đồng thời, London sẽ nỗ lực để giúp Ukraine đạt được mục tiêu bước chân vào NATO. Cũng trong ngày 5 tháng 4, Tổng thống Putin đã gặp 17 đại sứ của các nước tại Điện Kremlin trong buổi lễ trình quốc thư. Tại đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nói rằng bế tắc hiện nay giữa Moscow và Washington xuất phát từ sự ủng hộ của Mỹ đối với cuộc đảo chính năm 2014 ở Ukraine. Tổng thống Putin nói mối quan hệ Nga-Mỹ vốn phụ thuộc trực tiếp vào an ninh và sự ổn định toàn cầu đang trải qua một cuộc khủng hoảng sâu sắc, bắt nguồn từ những cách tiếp cận khác nhau đối với việc hình thành trật tự thế giới hiện đại. Phát biểu trước đại sứ Mỹ tại Moscow, Lynn Tracy, Tổng thống Putin xin lỗi vì phần nào làm gián đoạn bầu không khí trang trọng của buổi lễ. Ông nói, hôm nay tôi không thể không nhắc đến việc Mỹ sử dụng các công cụ chính sách đối ngoại như các cuộc cách mạng màu và lập trường ủng hộ cuộc đảo chính ở Kiev năm 2014 đã dẫn đến cuộc khủng hoảng ở Ukraine hiện nay và góp thêm phần nào vào sự xuống cấp của mối quan hệ Nga-Mỹ. Moscow đã nhiều lần khẳng định cuộc nổi dậy Maidan là nguyên nhân gốc rễ gây ra tình trạng hỗn loạn ở Ukraine.
buộc Nga phải can thiệp quân sự để đảm bảo an ninh quốc gia. Hồi tháng 11 năm ngoái, Tổng thống Putin từng nói rằng cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine sẽ không xảy ra nếu không có cuộc đảo chính ở Ukraine năm 2014. Người đứng đầu nhà nước Nga cũng nói với đại sứ Mỹ Tracy rằng Moscow vẫn cam kết xây dựng quan hệ với Washington dựa trên nguyên tắc bình đẳng, tôn trọng chủ quyền, lợi ích của nhau và không can thiệp vào công việc nội bộ. Thưa quý vị, kể từ khi cuộc chiến nổ ra ở Ukraine đến nay, sức khỏe của Tổng thống Nga Vladimir Putin đã luôn vướng phải những đồn đoán thất thiệt. Mới đây, một cựu sĩ quan tình báo Nga đã làm rõ những nghi vấn này. Gleb Karakulov, cựu đội trưởng thuộc lực lượng phòng vệ Liên bang Nga FSO, đã trở thành sĩ quan tình báo cấp cao nhất của Nga đào tẩu khỏi đất nước sang phương Tây để phản đối xung đột ở Ukraine. Người này nói với trung tâm điều tra độc lập The Dossier Center rằng ông Putin thường thực hiện các cuộc kiểm tra y tế định kỳ tại Bệnh viện Lâm sàng Trung ương thuộc cơ quan hành chính của Tổng thống Nga vào cuối mùa hè hoặc đầu mùa thu. Tuy nhiên, năm 2022, cuộc kiểm tra diễn ra vào tháng 4, thời điểm lực lượng Nga rút quân khỏi miền Bắc Ukraine. Ông ấy có sức khỏe tốt hơn nhiều người cùng tuổi, ông Karakulov khẳng định. Đồng thời cho biết thêm, ông chủ Điện Kremlin trong hơn một thập kỷ qua rất ít khi hủy bỏ chuyến công du hay các sự kiện chính thức nào vì lý do sức khỏe. Cựu cận vệ Điện Kremlin đồng thời lưu ý về đại dịch COVID-19 khi đây vẫn là một mối lo ngại đối với sức khỏe cộng đồng. Ông cho biết những người tiếp xúc trực tiếp với Tổng thống Putin phải trải qua quá trình cách ly nghiêm ngặt trong 2 tuần trước khi gặp nhà lãnh đạo. Hiện Newsweek đang liên hệ với Điện Kremlin để tìm kiếm bình luận về thông tin trên. Gần đây, các nguồn tin tình báo phương Tây cho biết Tổng thống Putin đã điều trị ung thư vào tháng 4 năm ngoái. Trong khi đó, người đứng đầu cơ quan tình báo Ukraine, ông Kirilo Budanov khẳng định rằng ông chủ Điện Kremlin bị bệnh nan y. Một số báo cáo khác cho rằng ông Putin mắc bệnh Parkinson. Tuy nhiên, không có bằng chứng cụ thể nào được đưa ra để chứng minh những thông tin này. Mới đây, một chiếc máy bay hạng nhẹ của Ukraine đã gặp nạn và phải hạ cánh khẩn cấp xuống vùng Bryansk của Nga gần Ukraine. Thông tin được đài RT dẫn thông báo của lực lượng biên phòng thuộc cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB cho biết. Vụ tai nạn xảy ra gần làng Butovka, cách biên giới Ukraine khoảng 25 km. Sau khi hạ cánh, phi công của chiếc máy bay đã cố trốn thoát, nhưng người này đã bị đội tuần tra biên giới của Nga chặn lại. Hiện vẫn chưa rõ phương tiện giống máy bay siêu nhẹ Aeropark A-22 Forbat do Ukraine chế tạo này được sử dụng với mục đích quân sự hay dân sự. Một hình ảnh được chia sẻ trực tuyến cho thấy phi công dường như mặc trang phục kiểu quân đội cùng chiếc mũ bóng chảy. Đối tượng được cho là sở hữu áo chống đạn và một khẩu súng trường. Trước đó vào cùng ngày, vùng Bryansk của Nga đã bị một máy bay không người lái của Ukraine tấn công. Thống đốc vùng, ông Alexander Bogomar cho biết, chiếc UAV đã thả thiết bị nổ xuống quận Ruzhensky giáp với Ukraine, khiến ít nhất một người bị thương. Kể từ khi xung đột nổ ra, vùng Bryansk cũng như các khu vực biên giới khác của Nga giáp với Ukraine đã nhiều lần bị tấn công xuyên biên giới bằng đạn pháo và UAV. Moscow luôn đổ lỗi cho Ukraine, nhưng chính quyền Kiev cho đến nay chưa đưa ra bình luận nào về những vụ việc này. Vừa qua, các đại diện của Vương quốc Anh, Mỹ, Albania và Malta đã phản đối sự xuất hiện của Ủy viên về quyền trẻ em Nga bà Maria Lvova-Belova trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, vì đây là nhân vật mà Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban hành lệnh truy nã cùng với Tổng thống Putin. Theo Reuters, Mỹ và Anh Quốc đã nỗ lực ngăn chặn việc phát sóng cuộc họp không chính thức do Nga triệu tập ở Hội đồng Bảo an. Mục tiêu của Nga là làm rõ việc sơ tán trẻ em Ukraine sang Nga. Liên Hợp Quốc đã không phát sóng buổi họp này. Khi Ủy viên Vlova-Belova phát biểu, các nhà ngoại giao của Anh, Mỹ, Albania và Malta đã rời khỏi phòng họp. Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, bà Linda Thomas-Greenfield nói với giới truyền thông rằng London và Washington đã cố gắng ngăn chặn ủy viên Nga có nền tảng quốc tế để truyền bá thông tin sai lệch về những gì đang diễn ra ở Ukraine. ICC đã ban hành lệnh bắt giữ ông Putin và bà Lvova-Belova vì trục xuất bất hợp pháp trẻ em Ukraine sang Nga. Moscow cho rằng lệnh của ICC là vô hiệu vì Nga không tham gia hiệp ước thành lập ICC. Reuters cho biết Moscow không giấu giếm chương trình đưa trẻ em Ukraine đến Nga vì lý do nhân đạo là bảo vệ trẻ mồ côi bị bỏ rơi ở các vùng chiến sự. Trở lại cuộc họp sau khi Ủy viên Nga phát biểu, đặc phái viên Anh Quốc Ashima Ghazi-Boylan cho rằng Moscow tuyên bố bảo vệ những đứa trẻ này, nhưng đó là một chính sách có tính toán nhằm xóa bỏ bản sắc và tư cách nhà nước của Ukraine.
Trước đó, Ủy viên Lvova-Belova của Nga nói rằng, tôi muốn nhấn mạnh là chúng tôi không giống như phía Ukraine, chúng tôi không sử dụng trẻ em để tuyên truyền. Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenja khẳng định cuộc họp không chính thức đã được lên kế hoạch từ trước khi có thông báo của ICC và không nhằm mục đích bác bỏ các cáo buộc chống lại ông Putin và bà Lvova-Belova. Chủ tịch Liên đoàn bóng đá châu Âu vừa tái đắc cử Alexander Seferin cho biết hôm 5 tháng 4 rằng sẽ rất khó để dỡ bỏ lệnh cấm Nga tham gia các giải đấu do cơ quan này tổ chức nếu cuộc chiến ở Ukraine chưa kết thúc. Phát biểu trong cuộc họp báo sau khi đại hội thường kỳ ở UEFA ở Lisbon, ông Seferin nói, theo quan điểm cá nhân của tôi, cho đến khi chiến tranh kết thúc, chúng ta rất khó thay đổi được điều gì. Cả UEFA và Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã quyết định cấm Nga khỏi các giải đấu ở cấp quốc gia và câu lạc bộ vào tháng 2 năm 2022, sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong khi đó, hầu hết các liên đoàn thể thao quốc tế khác cũng loại bỏ khả năng tham gia các vận động viên của Nga và đồng minh Belarus. Tuy nhiên, hiện nay một số liên đoàn đã bắt đầu dỡ bỏ lệnh cấm. Nhắc đến nền bóng đá Belarus, Chủ tịch Seferin nói, quyết định cấm nước này tham dự giải vô địch châu Âu 2024 sẽ được quyết định bởi Ủy ban điều hành UEFA. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi tình hình và xem xét sẽ phải làm gì, vị quan chức nói. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Hôm nay, mùng 6 tháng 4, truyền thông nhà nước Triều Tiên KCNA đã cáo buộc các cuộc tập trận của Liên minh Mỹ-Hàn đang khiến cho căng thẳng leo thang dẫn tới chiến tranh hạt nhân. KCNA tuyên bố Triều Tiên sẽ đáp trả thành công. KCNA đã đăng tải bài bình luận của nhà phân tích an ninh quốc tế Châu Ju-hyun. Ông Châu đã chỉ trích cuộc diễn tập quân sự của Mỹ-Hàn là ngòi nổ đẩy tình hình bán đảo Triều Tiên lên đến đỉnh điểm. Ông Châu viết, các hoạt động quân sự liều lĩnh của Mỹ và những người theo phe họ đã đẩy tình hình bán đảo đến một thảm họa không thể ngăn chặn. Đó là một trận chiến hạt nhân. Chuyên gia này cho rằng cộng đồng quốc tế đang hy vọng những đám mây đen về một cuộc chiến hạt nhân ở Triều Tiên sẽ bị loại bỏ. Vào tháng 3 hàng năm, quân đội Mỹ và Hàn Quốc đều tiến hành các cuộc tập trận chung, cả trên không và trên biển. Năm nay, các máy bay ném bom và tàu sân bay của Mỹ đã tham gia tập trận ở Hàn Quốc, đánh dấu một cuộc đổ bộ quy mô lớn của quân đội Mỹ sau 5 năm. Theo KCNA, Bình Nhưỡng sẽ đáp trả bằng hành động tấn công. Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên cho rằng các cuộc tập trận đã biến bán đảo Triều Tiên thành một hầm chứa thuốc nổ khổng lồ và có thể bùng phát bất cứ lúc nào. Ở Phần Lan, Thủ tướng sắp mãn nhiệm Sanna Marin vừa tuyên bố bà sẽ từ chức lãnh đạo Đảng Dân Chủ Xã hội. Động thái được bà đưa ra sau khi đảng của bà thất bại trong cuộc bầu cử quốc hội khóa mới. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 5 tháng 4, bà Marin nói, tôi sẽ bắt đầu công việc với tư cách là thành viên quốc hội vào tuần tới. Tôi hy vọng tôi sẽ có một cuộc sống bình lặng hơn. Nữ lãnh đạo cho biết thêm, bà sẽ không tham gia tranh cử tổng thống và hiện chưa nhận được lời đề nghị nào cho công việc trong các tổ chức quốc tế. Trước đó, bà Marin đã tìm kiếm nhiệm kỳ thứ 2 với vai trò là nhà lãnh đạo Phần Lan trong cuộc bầu cử quốc hội hôm 2 tháng 4. Tuy nhiên, kết quả cho thấy đảng của bà chỉ đứng thứ 3, xếp sau Liên minh Quốc gia Trung hữu và Đảng Dân túy cánh hữu The Fizz. Thủ tướng Phần Lan Sanna Marin, 37 tuổi, là một trong những nhà lãnh đạo trẻ tuổi nhất châu Âu. Trong nhiệm kỳ của mình, bà giành được nhiều lời khen ngợi về cách ứng phó với đại dịch COVID-19. Bà đồng thời đóng vai trò nổi bật cùng với Tổng thống Sauli Niinisto trong việc vận động cho Phần Lan gia nhập NATO. Trước khi diễn ra lễ đăng quang của nhà vua nước Anh vào tháng 5 tới, nhà máy bia Wilson & Alton đã tạo ra một loại bia mới để đánh dấu sự kiện trọng đại này với tên gọi Return of the King, sự trở lại của nhà vua. Tên của loại bia này xuất phát từ việc chúng ta có lịch sử 850 năm được trị vì bởi các vị vua, nhưng trong nhiều năm qua, chúng tôi có một nữ hoàng, vì vậy chúng tôi nhận ra đây là cột mốc quan trọng khi có nhà vua trở lại. Được ủ tại cơ sở ở Windsor với những nguyên liệu hữu cơ, Marcis, người sản xuất bia cho biết loại bia mới sẽ kể lại câu chuyện của vua Jacques là ai. Đây là màu vàng, sáng và rất đẹp. Ông Chris cho biết, hương thơm của bia là nhờ loại mạch nha cân bằng với hoa bia hữu cơ được trồng ở Vương quốc Anh. Ngoài ra, nhà sản xuất còn sử dụng hoa bia hữu cơ Wakatu ở New Zealand để mang đến hương vị tươi mát. Loại bia mới đã được ra mắt hôm 4 tháng 4. Các khách hàng đầu tiên đã dùng thử và hài lòng về thức uống mới này.
logo của chai bia cũng mô phỏng lại một bức ảnh của vua Jacques đệ Tam. Họa sĩ Martin Dressup đã vẽ lại chân dung nhà vua và lấy bối cảnh là một vùng nông thôn ở Anh Quốc. Chúng tôi đã tạo ra một thiết kế logo phản ánh được hai điều, đó là cuộc đời cống hiến của đất nước và niềm yêu thích của nhà vua đối với môi trường. Chúng tôi sẽ rất vui nếu nhà vua và hoàng hậu đến uống bia, hoặc nếu không, chúng tôi sẽ gửi bia đến lâu đài Windsor. Đây không phải là lần đầu tiên nhà máy bia Windsor and Eton tự sản xuất bia liên quan đến sự kiện của Hoàng gia Anh. Họ đã từng làm ra những đồ uống đặc biệt nhân dịp đám cưới của Hoàng tử Harry. Gần một năm sau khi chính phủ Thái Lan tuyên bố hợp pháp hóa cần sa, đến nay khung pháp lý vẫn chưa được đặt ra rõ ràng và Quốc hội nước này chưa thông qua luật, khiến cho nhiều cửa hàng kinh doanh gần như không có ô để che chở. Khi thông báo sẽ hợp pháp hóa cần sa vào năm ngoái, nhiều cửa hàng kinh doanh mặt hàng này đã mọc lên rất nhiều ở thủ đô Bangkok và các địa điểm du lịch. Các nguồn nhập lậu cần sa từ nước ngoài đã tràn ngập Thái Lan, khiến giá giảm và gây thiệt hại cho những người trồng cần sa trong nước. Anh Chalakon Chomwan là một trong số đó. Điều quan trọng nhất trong đầu tư là thời gian. Thời gian là tài sản quan trọng. Sự trì hoãn sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cấu trúc của ngành này. Ông Phongthanath Thanakorn, chủ của một cửa hàng bán cần sa cho biết, ngành công nghiệp cần sa của Thái Lan ban đầu được kỳ vọng sẽ tạo ra lợi nhuận đến 1,4 tỷ đô la Mỹ trong năm 2023, nhưng giờ đây ông đã tỏ ra nghi ngờ điều đó. Trên đường Khao San của Bangkok, các cửa hàng bán cần sa nằm dọc theo con phố và dường như không ai quan tâm số cần sa này nhập khẩu chính thức hay bất hợp pháp. Theo Reuters, cần sa đã trở thành một sân chơi chính trị ở Thái Lan khi phe đối lập chỉ trích liên minh cầm quyền vội vàng thông báo hợp pháp hóa cần sa. Các đảng đối lập cho rằng hợp pháp hóa cần sa sẽ gây bất lợi cho xã hội, đặc biệt là giới trẻ. Sau đây hãy cùng với chúng tôi đến vườn thú Karachi ở Pakistan để làm quen với một con voi 17 tuổi tên Noor-Jehan. Con vật này đang kiên cường chiến đấu với bệnh tật mỗi ngày cùng với sự hỗ trợ tích cực của các bác sĩ thú y. Con voi Jehan đã trải qua quá trình điều trị lâu dài, bao gồm cuộc đại phẫu thuật lớn về ngà vào năm ngoái. Bác sĩ thú y Amir Khalil chia sẻ với truyền thông rằng, đó là một cuộc phẫu thuật rất nguy hiểm với Jehan. Chúng tôi đã suýt mất nó khi tiêm thuốc an thần. Hình ảnh mới nhất về con vật cho thấy nó đã có thể đứng trên đôi chân của mình nhờ sự hỗ trợ của cần cẩu. Các cuộc kiểm tra gần đây đã chứng minh rằng Jehan nặng 3,5 tấn, dù gặp một số vấn đề về thận hay một số bệnh khác, nhưng khả năng phục hồi của con vật vẫn rất cao. Jehan được đưa đến Pakistan từ Tanzania hơn một thập kỷ trước. Nó sống cùng với chị em của mình tên Manhubala trong một cái lồng chật hẹp. Bác sĩ Khalil cho biết, chính quyền địa phương đã cho phép chuyển hai con voi này đến công viên Safari, nơi chúng có nhiều không gian sống hơn và có thể sinh sống cùng hai cá thể cùng loài khác. Tuy nhiên, ban quản lý công viên nói rằng họ cần phải thực hiện một số thay đổi lớn để cơ sở có thể nuôi dưỡng 4 con voi cùng lúc. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.